Xin chào các bạn đến với lại channel của mẹ Lê Bụi. Hôm nay mình làm một cái video khá là đặc biệt bởi vì hôm nay là ngày sinh nhật của mình, ok? Và mình được tặng một cái iWatch. Đây, một cái iWatch. Đó, thì hôm nay mình quyết định mình sẽ tập hợp cái iWatch này. Đó, thì lúc trước á, mình xài cái Fitbit này khá là tiện lợi, khá rẻ, có trăm mấy thôi mà có thể báo được tin nhắn và cuộc gọi điện đến. Nhưng mà hôm nay mình sẽ nâng cấp lên một cái hiện đại hơn, đó chính là iWatch, và mình sẽ tập hợp ngay bây giờ. Đây là lần đầu tiên mà mình sở hữu cái iWatch, cho nên là mình cũng chưa có kinh nghiệm gì hết. Ok, chung là mình làm thầy với mù. Ok, sờ voi nào. Ok, đầu tiên là cái hộp này nó khá là dài và bự so với lại mình tưởng tượng, tại vì lúc mà mình nhìn cái đồng hồ á, nó khá là nhỏ, chỉ cỡ một cái như đây thôi nè. Ok, như đây thôi. Thì để mình xem bên trong như thế nào. Mình mua cái loại là 40mm nha, series 5. Thì nó có hai loại, là một loại là 40mm và một loại khác là 44mm. Loại đó nó lớn hơn, nhưng mà khi mà mình đeo á, thì mình cảm thấy là cái nhỏ nó vừa tay mình hơn, tại vì tay mình nó cũng không có bự cho lắm. Okay. Mở ra nào. Ok, đây. Wow, ok ha, interesting. Bên trong có hai hộp khác nhau. Mình nghĩ đây là một cái hộp chính, đựng điện thoại, đựng cái đồng hồ ở trong đây. Còn đây là cái band. Ok, lúc mình mua cái đồng hồ thì bắt buộc phải mua một cái band để mà mình đeo tay, thì mình mua cái loại màu đen để mình đeo. Thì theo ý mình thì các bạn có thể chọn cái loại nào mà rẻ nhất á, là 59 đô Canada. Sau đó các bạn lên mạng hoặc là các bạn ở tiệm mua thì nó sẽ rẻ hơn nhiều so với cái loại mà nếu mà các bạn mua cái loại mà bạn thích ở trong cái Apple Store luôn. Đây. Ok, cái package nó cũng rất là xinh. Bên trong có rất nhiều cái thiết kế điện thoại nè, là khác nhau. Ok, cho qua một bên. Đây, bắt đầu mở cái ở phía dưới có một cái chỗ băng keo nè, có mũi tên đó. Mũi tên thì mình kéo qua, ok, nắm nó kéo. Ok, kéo. Sau đó ok, hơi khó. Ok, wow. Đây chính là bên trong của cái đồng hồ. Okay. Thì cái này chính là hướng dẫn sử dụng. Làm chi dài quá, mình thắc mắc là tại sao nó dài quá, ai ngờ nó có cái đồ sạc pin điện thoại, là cái đồ cắm vô ổ điện luôn. Cái này giống như là của iPhone hoặc là iPad vậy đó. iPhone. Ok, thì bước đầu tiên hướng dẫn sử dụng là có tiếng Anh, tiếng Pháp và hai thứ tiếng. Chung là mở cái hộp ra, sau đó theo những cái bước mà nó hướng dẫn. Ok, ở bên cái đồng hồ có một cái nút ở bên cạnh để mà mở ra. Ok, mình sẽ làm thử nào. Cái đồ sạc pin này là không phải giống như đồ sạc pin điện thoại nha, nó phải có ổ cắm vô điện thoại mà có một cái cục ở giữa, thì mình để cái iWatch lên đó để nó tự động sạc luôn, mà không phải cắm vào đâu cả. Và đây chính là phần chính.
Ok. Cái iWatch được bao bọc bởi một cái gì ta, vải à, mình không rõ chất liệu nó là bằng gì nữa. Okay. Cẩn thận, cái một đầu xong để từ từ ra. Ok. Này là rất là nhỏ lắm đó nha. Ok, đây chính là cái iWatch. Mình mua nó bằng aluminum, là bằng nhôm nha, là bằng nhôm. Thì nó có những cái loại khác như là bằng stainless steel là gì ta, thép không gỉ à, và một loại là bằng sứ ceramic đó. Thì cái loại này là nó giá cả hợp lý nhất, mình thấy như vậy. Nó nói là nhấn một cái nút ở bên bên phải nè, một nút đây, nhấn vào đó. Khi nhấn vào xong á, thì nó sẽ hiện lên một cái biểu tượng Apple. Khi mình mở cái Apple Watch lên á, thì nó nói là low battery, nghĩa là pin yếu. Thì muốn mà tiếp tục á, thì phải cắm đồ sạc pin vào. Ok, thì mình để mình cắm đồ sạc pin vào. Ok. Ok, đây chính là đồ sạc pin của cái iWatch. Ok, cắm vào ổ điện thôi. Ok, đó thì mình cắm sạc pin đó. Khi mình để vào á, oh wow, thì giống như có một cái 500 nó hít vào, nó giữ cái đồng hồ đứng yên. Ok, ok, tiếng Nhật, tiếng Pháp, tiếng Anh. Thì nó nói là phải ok, thì hướng dẫn để điện thoại lại gần. Đây, mình mang hai cái lại gần với nhau. Thì nếu không thấy được thì mình thể mở thử cái ứng dụng Watch trên cái iPhone này. Thì mình nhấn thử Start Pairing nào. Ok. Đó. Thì khi mình mở cái ứng dụng ra thì nó sẽ để cái một cái camera. Ok. Ok. Thì có vẻ như đã kết nối được với lại cái AirWatch của mình. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu setup Apple Watch. Nó hỏi mình là mình đeo bên tay nào, thì mình đeo bên tay trái. Ok, left. Và nó đang kết nối với lại cái Apple Watch. Và cái quá trình này nó có thể kéo dài khoảng vài phút. Nói chung là có thể vài giây để xem. Và còn đang tìm kiếm. Ok. Và đây chính là điều kiện sử dụng. Nói chung là kệ nó đi, mình đồng ý. Và nó đăng nhập vào tài khoản của mình. Cái quá trình này cũng kéo dài khoảng vài phút luôn. Thì sau khi đăng nhập xong rồi á, thì đầu tiên đó chính là nó hỏi mình là có mở tính năng theo dõi đường đi hay không, là road tracking á. Để mình ok luôn đó. Xong rồi những cái thông tin mà thống kê á, mình có chia sẻ với lại Apple hay không. Ok, chia sẻ luôn. Không thèm share. Sau đó mình nhấn ok luôn. Thì có bước cuối cùng rồi đấy.
Ok, bây giờ nó sẽ hỏi mình tạo một cái passcode để mà mình đăng nhập vào cái iWatch, để mà có ai đó mình lượm được thì cũng không mở được. Ok, mình sẽ tạo một cái passcode. Thì mình nhấn 2 lần nha. Ok, xong. Để cho nhanh thì mình sẽ bỏ cái activity này, mình sẽ skip, bỏ qua cái bước này. Đó. Sau đó nó hỏi mình update cái Apple Watch không, có continue luôn. Cái Apple Pay này á, nghĩa là mình có thể mua hàng sau đó mình trả tiền bằng cái Apple Watch luôn. Continue. Cái tại mình sẽ up Apple Pay trên cái điện thoại rồi, cho nên là mình trả luôn bằng cái điện thoại lên rồi, trả luôn bằng cái đồng hồ luôn cho nó tiện. Continue. Mình phải nhập lại cái mã security code ở trên thẻ ngân hàng của mình. Đó. Sau đó nhấn đồng ý. Ok. Thì cái bước này nó sẽ thêm cái thẻ ngân hàng của mình vào trong cái Apple Watch. Thì cái đồng hồ nó sẽ phải mình thanh toán khi mình đi chợ mua rau củ chẳng hạn. Ok. Cái này là setup gọi khẩn cấp. Cái này là giao diện của điện thoại trên màn hình của đồng hồ. Ok. Chúng nó hỏi mình cài đặt những cái app mà cần thiết. Chúng mình sẽ chọn sau. Ok. Ok. Và nó đang đồng bộ hóa cái điện thoại của mình và cái đồng hồ. Okay. Đây. Các bạn có thấy là một cái cục tròn tròn ở bên hông, nó thường phải di chuyển lên xuống để mà mình thao tác ở trên đồng hồ. Nói chung là nó là sắp xong rồi. Khi mà xong thì nó sẽ cho mình một cái thông báo. Ok. Ở trên điện đồng hồ á, có một cái vòng tròn phía trên, có vẻ như là đây chính là cái chỉ số cho mình biết là nó đã chạy tới đâu. Ok, chung mà gần nữa rồi, chung sắp xong rồi. Và trên điện thoại mình nó sẽ thông báo là cái Apple ID và số điện thoại sẽ được sử dụng cho cái new Apple Watch. Ok, cái quá trình đồng bộ hóa đã xong. Ok, đó. Thì ở trên cái ứng dụng điện thoại của mình á, nó sẽ cho thấy được những cái gọi là cấu hình điện thoại mà mình có thể cấu hình ở trên cái đồng hồ. Cái này qua đây hướng dẫn. Ok, khi mình nhấn nút này nó sẽ ok, đó chính là cái giao diện đồng hồ. Đây chính là những cái giao diện khác nhau mà mình có thể lựa chọn. Nó cả dự báo thời tiết luôn. Ok, interesting. Và ngoài cái đồng hồ ra thì nó còn những cái thông tin khác, giống như là sự kiện hôm nay là như thế nào. Ok, bỏ bên vậy. Ok, đó, tùy cái sở thích của mình thì mình chọn những cái đồng hồ khác nhau. Cái này có vẻ thú vị nè. Ok, để xem. Ok, khi mình nhấn nút ở phía dưới á, thì nó cho thấy những cái hoạt động nhịp tim hoặc là workout, music. Rồi tôi nhấn timer. Ok, map. Ok, mình sẽ nhờ bạn để mà gọi điện thoại cho mình thì xem cái đồng hồ mình sẽ hiện như thế nào. Okay.
Ok. Thì đây chính là kết thúc cái quá trình tập học của mình. Đó, thì đây là lần đầu tiên mình xài cái đồng hồ này luôn. Đó, thì để xem kinh nghiệm hoặc là trải nghiệm như thế nào. Sau khi thử điện thoại xong rồi thì mình sẽ đeo dây. Thì ở bên trên cái hộp này nó có một cái mũi tên kéo ra, ok, để mà lấy sợi dây. Sao nữa ta? Mình kéo ra rồi và sau đó sao nữa? Chị kỳ quá. Ok. Và sau đó mình sẽ lấy cái sợi dây ra. Ok. Có sợi dây thôi mà cũng làm màu quá. Ok. Đây chính là sợi dây màu đen mà mình đã chọn mua. Hình như là nó có thêm một cái phần extra, phần thêm ở dây dưới, nếu mà sợ nó bị hư thì mình có thể thay. Ok. Còn bây giờ mình lấy ra nào. Ok. Lấy ra. Đó. Ok. Để xem. Nhưng mà các bạn nào mà mới giống như mình á thì có vẻ như là các bạn để đây, các bạn kéo xuống. Ok. Đây cũng vậy. Đành, kéo xuống. Đó. Thì đồng hồ mình sẽ đeo như thế này. Để vào chân vậy cho dễ. Đó. Nhấn vào, sau đó cho vào đây. Ok. Đó. Nó không, điện thoại khi mà đeo vào tay nó không có bị tắt nha, nó sẽ dim, nó sẽ làm tối. Khi mình kéo qua thì nó sẽ sáng như thế này. Đó. Thì enter cái password, mình nhấn vào mật khẩu để mà vào những cái chương trình bên trong. Đây, xong. Okay. Tóm lại là xong quá trình tập hợp. Đó, thì cảm giác mình đeo là mình khá là thích, chứ mà đồ mới mà. Ok. Một điểm extra của đồng hồ này á, đó chính là nó không có bị tự động tắt giống như những cái dòng series 3 hoặc là 4 của Apple Watch. Đó. Thì rất là tiện lợi khi mà các bạn không cần phải là quay tay như thế này để mà các bạn xem giờ. Các bạn có thể liếc mà cũng có thể xem giờ được luôn. Đó. Và cái quá trình tập hợp hôm nay là kết thúc. Ok. Nếu các bạn thích, các bạn nhấn like, các bạn chia sẻ video. Ok. Hẹn gặp các bạn vào một cái video khác.